quạt cho bà ngủ. Ơi chích chòe ơi, chim đừng hót nữa, bà em ốm rồi, lặng cho bà ngủ. Bàn tay bé nhỏ vẫy quạt thật đều, ngấn nắng thiêu thiêu đầu trên tường trắng. Căn nhà đã vắng, cốc chén nằm im, đôi mắt lim dim, ngủ ngon bà nhé. Hoa cam hoa khế chín lặng trong vườn, bà mơ tay cháu quạt đầy hương thơm. Tác giả Thạch Quỳ.